Environmental degradation đang tạo ra những thách thức lớn. Hiện tượng này buộc một số lượng lớn người dân phải rời bỏ hometowns. Họ bắt buộc phải relocate to other areas. Khái niệm này được gọi là environmental displacement. Agenda của bài phân tích đi theo cấu trúc logic là cause, effect và solution. 1. Causes of environmental displacement. 2. Hardships for environmental migrants. 3. Pressures on host regions. 4. Government integrated support solutions. Và 5. Infrastructure and preventive measures. Section 1. Causes of environmental displacement. Phân tích các root causes đẩy mạnh population movements khỏi những high-risk hometowns. Định nghĩa cốt lõi. Environmental displacement là sự di dời bắt buộc, the forced relocation of individuals from their hometowns. Nguyên nhân chính đến từ severe environmental pressures. Ví dụ điển hình bao gồm prolonged drought hoặc severe flooding. Tình trạng này tạo ra serious personal hardship cho các migrants. Section 2. Hardships for environmental migrants. Những khó khăn cụ thể tại các new areas. Đa số migrants đến nơi mới nhưng thiếu stable income, có một sự chênh lệch lớn về kỹ năng. Previous livelihoods của họ thường là farming hay fishing. Những kỹ năng này không dễ chuyển đổi. Formal qualifications của họ không tương ứng với local labor market needs trong nền kinh tế đô thị. Sự chênh lệch kỹ năng dẫn đến irregular construction hoặc domestic work. Các personal hardships bao gồm economic insecurity. Họ phải làm các insecure and poorly paid employment. Chỗ ở thường là overcrowded or unsafe accommodation. Quá trình này dẫn đến loss of familiar social networks và weakened sense of identity. Cuối cùng, nó gây ra persistent poverty và tình trạng informal settlement. Section 3. Pressures on host regions. Tác động của rapid unplanned migration đối với các receiving communities. Migrants có thể thoát khỏi immediate danger. Tuy nhiên, receiving communities phải chịu considerable pressure. Impact on migrants là persistent poverty và social exclusion. Trong khi đó, impact on host regions là overwhelmed services to rapid population growth. Sudden rise in population có thể gây quá tải hệ thống địa phương. Các public services bị ảnh hưởng nặng nề nhất, cụ thể là schools, hospitals, transport systems và water supplies. Áp lực kinh tế cũng tăng cao. Increased demand for housing đẩy mạnh rents and property prices. Điều này khiến accommodation trở nên less affordable. Đồng thời, sự cạnh tranh gay gắt về việc làm có thể depress wages trong khu vực. Những yếu tố này tạo ra community tension, cultural differences và economic concerns nếu poorly managed sẽ dẫn đến prejudice và discrimination. Nguồn gốc sâu xa thường là perception of lost opportunities, từ đó nảy sinh resentment do inadequate public investment. Section 4. Government Integrated Support Solutions. Các policy responses cần thiết để giảm thiểu socio-economic challenges. Các chính phủ cần cung cấp integrated support. Mục tiêu là giúp displaced people trở nên economically independent và socially included. Quá trình này gồm 3 bước. Step 1. Emergency accommodation. Step 2. Vocational training and language classes. Step 3. Employment matching services. Hỗ trợ ban đầu vô cùng quan trọng. Temporary financial assistance và community orientation programs là rất cần thiết. Những giải pháp này ngăn chặn việc tạo ra một permanent social underclass. Đồng thời, nó giúp giảm thiểu welfare dependency trong dài hạn. Cần đảm bảo equal access. Bắt buộc phải có equal access to schools, healthcare, identity documents và legal protection. Điều này bảo vệ migrants' dignity. Nó cũng xây dựng trust giữa newcomers và established residents. Section 5. Infrastructure and preventative measures. Hướng tới long-term infrastructure investment and proactive environmental strategies. Về mặt tài chính địa phương, funding for local authorities should increase automatically when population growth exceeds existing service capacity. Các chương trình việc làm cần được mở rộng. Job creation schemes ngăn chặn direct competition đối với limited jobs. Public works projects đảm bảo rằng regional expansion benefits được chia sẻ rộng rãi. Preventive measures đóng vai trò then chốt, cần đầu tư mạnh vào environmental adaptation projects, triển khai flood defenses, ứng dụng drought-resistant agriculture và thiết lập các disaster warning systems.
Đây là cách hiệu quả để giảm thiểu scale of future migration. Environmentally driven migration can create unemployment, housing insecurity, and social isolation for migrants. Giải pháp toàn diện là sự kết hợp, combine direct assistance with substantial investment in host regions and vulnerable areas. Integrated support phải đi đôi với environmental adaptation projects để duy trì social cohesion. How can preventive environmental measures be scaled globally to make future population movements more gradual and manageable? This video is brought to you by THE IELTS FOCUS, Zalo 08477059973, an English center specializing in IELTS preparation.